Chiến lược giao dịch xác định đỉnh đáy. Một điểm đảo chiều chất lượng thường có đủ 4 dấu hiệu sau. 1. Giá bị kéo giãn rõ rệt. Ít nhất 4 đến 5 nến liên tiếp đi chậm lại, thể hiện việc thị trường đã ngừng hoặc tạm ngừng tăng hay giảm đi quá xa. 2. RSI rơi vào vùng cực trị. RSI lớn hơn 90 thì giá bị mua quá mức dễ tạo đỉnh. RSI thấp hơn 10 tức giá bị bán quá mức dễ tạo đáy. 3. Giá chạm vùng hỗ trợ hoặc kháng cự quan trọng. Không phải đảo chiều giữa hư không mà đảo chiều ở nơi dòng tiền đã phản ứng nhiều lần. 4. Xuất hiện nến do dự. Doji, Pinning Top, nến rút dâu, đây là dấu hiệu phe kiểm soát đang yếu dần. Và toàn bộ chiến lược này được hướng dẫn rất rõ trong kỹ thuật giao dịch để kiếm tiền hàng ngày trên thị trường chứng khoán.